Chào mọi người, trong video này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để mà vẽ mạch nguyên lý, khảo sát dạng sóng, ngõ vào và ngõ ra và tính công suất tiêu thụ trung bình của mạch chốt D hay là còn gọi là D flat. Đối với bài này thì chúng ta sẽ cần một cổng nốt và 4 cổng nen. Cổng nốt và cổng nen thì mình đã làm ở video trước, cho nên bây giờ mình chỉ cần vào thư viện và mình lấy ra. Tiếp theo là chúng ta sẽ đóng gói linh kiện bằng cách vào Create Excel View và định dạng cho nó các chân phía bên trái, phải và trên dưới. Sau khi tạo xong thì nó có hình dạng như thế này, và bây giờ nó hơi ngược ngược một xíu cho nên mình sẽ chỉnh cho nó đúng chuẩn, đó chính là D ở trên và đây là K ở dưới. Như thế là xong, thì chúng ta sẽ tiến hành tạo file test.
Sau khi có được dạng sóng thì chúng ta cùng xem lại cái bảng trạng thái ở lý thuyết. Thì ở đây thì khi mà xung block và D đều bằng 1 thì ngõ ra chúng ta là bằng 1. Còn khi mà xung block bằng 0 và ngõ D chúng ta có thể là bằng 1 mà cũng có thể là bằng 0. Nói chung là khi xung block bằng 0, bất kể ngõ D như thế nào thì ngõ ra của chúng ta sẽ bằng trạng thái trước đó. Và cuối cùng là khi mà xung block bằng 1 và D bằng 0 thì ngõ ra của chúng ta là sẽ bằng 0. Và tiếp theo là mình sẽ đi vẽ dạng sóng, công suất để mà chúng ta cùng tính công suất tiêu thụ trung bình của mạch này. Để vẽ được cái dạng sóng mà công suất thì chúng ta cần một tín hiệu U và tín hiệu Y. Thì ở đây thì chúng ta sẽ bắt đầu đi chọn 2 điểm, đó chính là một điểm U và một điểm Y, để mà chúng ta có thể vẽ được công suất tiêu thụ. Ở đây thì mình sẽ chọn trực tiếp trên mạch và output và chọn điểm U đây, VDD và một điểm đây là Y. Sau khi có được hai điểm này chúng ta sẽ bắt đầu vẽ lại. Thì chúng ta đã có được đường màu xanh đó chính là U và đường màu đỏ đó chính là Y. Để tính công suất tiêu thụ trung bình thì chúng ta cần dùng máy tính và nhân hai cái dạng sóng này lại thì chúng ta sẽ được một cái dạng sóng mới, đó chính là dạng sóng màu vàng như này. Và để tính được công suất tiêu thụ trung bình của cái dạng sóng màu vàng này thì chúng ta lại chọn nó. Và sau khi chọn được cái dạng sóng này thì chúng ta sẽ tiến hành bấm hàm của máy tính, đó chính là hàm trung bình, và chúng ta in ra kết quả. Video của mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm và theo dõi. Chúc các bạn học tốt.